Cô là ai? Tại sao cô lại cứu chúng tôi? Các cô không cần biết tôi là ai, chỉ cần biết chúng ta cùng chung kẻ thù. Chính vì thế tôi sẽ giúp các cô tiêu diệt hết bọn chúng. Đến đây và lấy súng đi. Súng của tôi vẫn là tốt nhất. Được rồi, tôi sẽ hỗ trợ các cô. Được rồi, đi Let's thôi. go. Okay. Em có gì? Đại ca. Mày muốn bọn tao giết ai? Tao muốn mày giết một tổ chức. Chuyện này đối với bọn tao ấy đơn giản thôi. Nope. Chính là bọn nó đây. Này, cầm lấy. Đi. Okay. Nope.
Nope.